các bạn muốn hoa đậm nhạt này á, là chỉ cần chấm chấm màu xanh phía dưới, màu xanh đậm phía dưới, rồi thêm màu vàng nhạt trên. Đấy, tự động là có đậm nhạt luôn nha. Đây mình mới vẽ hoa xong. Chỉ cần chấm thêm ít trắng trên đầu là nó có đậm nhạt liền. Đơn giản thôi. Giờ đây không gian hẹp cho nên nó khó quay quá. Gian hẹp quá.